Nhân dịp năm mới, Triệu Khang và bà xin gửi lời chúc sức khỏe tới tất cả mọi người. Chúc mọi người có một năm mới thật vui vẻ, bình an và gặp nhiều may mắn. Cảm ơn mọi người trong suốt thời gian vừa qua đã đồng hành cùng tôi. Hy vọng trong thời gian tới mọi người sẽ ở lại cùng tôi chia sẻ những khoảnh khắc chân thật, ờ, bình dị trong cuộc sống. Chúc mọi người năm mới bình an và gặp nhiều may mắn. Dự định năm mới đầu tiên của tôi là hoàn thiện ngôi nhà nhỏ dành tặng cho bà. Cảm ơn mọi người rất là nhiều.
Giờ này thì chắc khăn đói rồi. Khăn ơi. Dạ. Cha đói rồi. Nghỉ tay ăn cơm thôi. À vâng ạ. Bà đợi cháu chút để cháu lườm nốt chỗ này rồi cháu xuống ạ. Vâng. Bà ơi, chỗ này bà vào đây. Bà ngồi trước nhé, cháu đi rửa cái tay đấy bà. Vâng. Bà cho Miu ăn hả bà? Ừ. Chắc ăn. Vâng. Miu. Miu Miu làm bánh ngon đấy bà. Ừ. Miu. Ăn gì? Cháu mời bà ơi. Vâng. Bà làm bánh này ngon thế. Ngon cho ăn. Vâng. Bà cũng ăn đi bà. Vâng. Bánh này gọi là bánh gì đấy bà? Bánh trôi. À. Thiên bà cũng làm mới ăn ấy. À vâng ạ. Từ lúc bà về đây ở với cháu bà làm toàn cái đồ ngon cho cháu ăn thôi bà. Vâng. Như món hôm qua kia xôi vịt đấy cũng rất là ngon bà. Ngon thì cho ăn đi. Vâng. Rồi cho mấy bà nhé bà nhé. Vâng. Bánh này rất ngon bà. Vâng. Con ăn. Vâng. Đấy, chúc mừng bà. Vâng. Bán nhiều vào nhé. Cháu ăn đi. Vâng. Nay cháu cảm ơn bà rất là nhiều. Cháu bận làm công ty nhỏ của cháu thì bà nấu cho cháu những món ăn rất là ngon bà. Ừ. Ngon thì ăn, cháu Vâng. ăn. Bán nhiều vào nhá bà nhá. Ừ. Mấy ngày này cháu làm việc nhiều quá, vất vả quá. Bà nấu cái cơm bình thường này cho cháu ăn thôi, tối vừa miệng cháu không. À, bà nấu ăn rất là ngon bà. Ngon thì ăn. Vâng, cháu cảm ơn bà nhiều nha bà nhá. Vâng. Vâng. Bà cũng ăn nhiều vào bà. Đây cháu bà. Cháu cũng ăn đi. Vâng. Món bánh tối nay bà làm rất là ngon bà. Ừ. Món bánh này hôm nay bà làm rất là ngon bà. Hôm nào bà phải dạy cháu công thức làm bà nhá. Ừ. Vâng. Bà cứ làm bà cháu được làm. Vâng, hôm nào cháu rảnh rỗi thì bà dạy cháu cái công thức mà để làm ra chiếc bánh này. Vâng. Vâng. Bán đưa đi mang trong lấy bà. Em trong lấy cho.
ơi, cháu phải vào uống nước ạ. Vâng ạ. Bà ơi, cháu phải vào ăn quả. Vâng ạ. Bà ơi, thế bà uống nước ngon quả xong thì cháu đưa bà đi nghỉ bà nhá. Bà đi nghỉ cho nó sớm ạ. Cháu cũng còn phải làm nốt cái công trình nhỏ của cháu nữa. Cháu cũng làm một tí nhá, làm quá trước thì nó mệt lắm. À, vâng ạ. Cháu, Uống đấy. vâng, cháu biết rồi ạ. Vâng, thế cháu đưa bà đi nghỉ bà nhá. Đi bà ơi. Bà ơi, cháu đưa bà đi nghỉ ạ. Đưa bà cửa ra đi. Đưa bà cửa ra đi. Thế được rồi bạn. Đến giờ làm nghỉ. Bà làm ngủ nhá. Vâng.
Biết cho Khang là hôm qua có nghỉ ngơi không? Làm việc cả đêm. Nó trời lạnh lắm, cháu nặng khác các bà cháu. vâng ạ. Bà dậy sớm đấy bà. Vâng, Bà ơi còn sớm mà sao bà không ngủ thêm chút nữa? rồi bà tới sáng bà cũng rồi. À vâng. Thế bà ngồi đây sửa nửa với cháu bà. Vâng. Bà ngồi đây ạ. Bà ơi, bà tối qua có ngủ ngon không bà? Ngủ ngon nữa, bà ngủ ngon. À vâng ạ. Thế cháu hôm qua làm việc cả đêm à? À vâng, cháu đang cố gắng hoàn thiện nốt cái ngôi nhà này để cho bà có chỗ nghỉ ngơi cho thoải mái hơn bà. Vâng. Cháu làm việc làm nghỉ ngơi phần đường cố gắng làm thì ốm đấy. À, bà không phải nói cho cháu đâu, cháu còn trẻ còn khỏe nên là bà không phải lo ạ. Trời cũng lạnh đấy bà vào trong nhà cho nó ấm đi bà, để cháu dọn dẹp mà một chút nữa là xong rồi ạ. Ba hồ cháu dọn dẹp cũng được mà. À thế ạ. Thế thì vâng ạ, thế thì hai bà cháu mình cùng nhau dọn vào nhá. Vâng. Vâng.
Thế bà cứ bỏ hết cái xe này cho cháu để tí chỗ khác bà. Đấy bà để cái đấy lại đấy bà. Vâng. Bà ơi, cái khúc nào to thì bà để đấy để cháu bê nhá. Vâng.